Đợt đầu tháng 11 vừa rồi mình đi xem hội trình diễn chó ở nhà thi đấu Thanh Trì xong, Facebook được thể chèo kéo mình thêm một loạt sự kiện về thú cưng. Mình thấy hội trình diễn mèo có cái tên rất kêu là Mèo Kinh Kỳ, tổ chức cũng gần nhà nên tặc lưỡi đi xem, coi như mở mang tầm mắt và cũng để tích góp thêm nội dung cho kênh. Có lẽ vì địa điểm tổ chức khá gần trung tâm, ngay cạnh công viên Thống Nhất, tính ra là vành đai 1. Thời tiết cũng thuận lợi. Thêm nữa là khu vực tổ chức chỉ gói gọn trong một phòng thường dùng cho hội nghị hay là tiệc cưới, nên hội trình diễn mèo, sau đây mình gọi tắt là cat show nhé, nên cái cat show này có vẻ khá là nhộn nhịp. Nếu các bạn đã xem video về hội trình diễn chó ở Kuala Lumpur và Hà Nội mà mình đã đăng hồi tháng 12 thì đã biết sơ sơ về các kiểu dog show rồi. Với cat show thì còn đơn giản hơn, vì bọn mèo này tính tự chủ cao, nói thẳng ra là khó dạy khó bảo, nên chả có thi khôn thi ngoan, thi nhanh thi khéo gì hết. Nói đến cat show là mặc định chỉ có confirmation show, tức là thi bé khỏe bé đẹp trong đám con ông cháu cha có giấy tờ phả hệ đàng hoàng thôi. Mục tiêu của confirmation show dù với chó hay mèo thì cũng vậy thôi à. Luôn là tìm ra con nào sát với tiêu chuẩn giống nhất, chứ không phải tìm xem con nào đáng yêu nhất. Vì với đa số người yêu chó mèo thì con nào chả đáng yêu, tàn tật hay mất dạy thì vẫn đáng yêu như thường à. Quay lại chuyện tiêu chuẩn giống. Mỗi giống mèo, ví dụ như mèo Anh lông ngắn này, mèo Ragdoll, mèo Maine Coon đều có một bản mô tả các đặc điểm tiêu biểu. Kiểu như cấu trúc xương, độ dài đuôi, độ rộng vai thế nào, hình dáng mắt, mũi, tai ra sao, rồi khoảng cách giữa hai mắt, hai tai thế nào. Giám khảo sẽ chấm điểm dựa trên mấy cái đấy. Tất nhiên là cũng xem cả lông và vằn hay đốm trên lông với thái độ nữa. Nói chung là đã làm mèo đi show thì vụ lông lá thường được chăm kỹ lắm. Còn thái độ của bọn này thì mình thấy tuy so với chó chẳng gọi là thân thiện hợp tác gì mấy. Đây, thái độ kiểu sưng xỉa như kiểu chỉ thiếu uống nước, nói thẳng rằng ngày nghỉ mà vẫn bắt tao đi làm như thế này. Đây, nhưng gặp giám khảo không hoảng không dãy không khè cào cấu thì cũng coi như có giáo dục hơn hẳn bọn mèo bình thường rồi. Tuy bọn mèo đi show có giáo dục và ít sợ người lạ, nhưng các bạn nếu có dịp đi xem cat show thì cũng đừng sờ mèo khi chủ mèo chưa cho phép nhé. Mà nói chung là đừng sờ. Một là tránh lây lan mầm bệnh vì nhiều virus toàn lây bất chấp giống loài thôi à. Hai là không làm mèo bị stress ảnh hưởng đến kết quả thi. Cái này bạn nào nuôi mèo chắc đều biết rồi. Tay người vuốt vào đâu là bọn nó sẽ ra sức liếm sạch chỗ đó để tẩy mùi. Đây, mình thử với con Picky nhà mình làm ví dụ nhá. Nhiều lúc mình sờ có vài giây mà vài phút sau nó vẫn liếm với vẻ rất ghê tởm ý. Thôi, quay lại với quy trình thi. Đại khái các thí sinh mèo sẽ được chia thành các bảng riêng để đảm bảo công bằng. Có bảng cho mèo con tầm trên dưới 6 tháng này, mèo lớn chưa triệt sản này, mèo lớn đã triệt sản này. Rồi hình như mèo không thuần chủng cũng được xếp vào một bảng kiểu cho hoa hậu thân thiện ý. Giám khảo thì sẽ gặp và phỏng vấn từng thí sinh một. Các bạn thấy giám khảo nhấc mèo lên không? Đấy là biện pháp nghiệp vụ để kiểm tra cấu trúc xương sống đấy. Ngoài việc nhấc lên kéo kéo như kéo mì ở hái đỉ lao, giám khảo sẽ dùng gậy hoặc là cần câu đồ chơi để thu hút sự chú ý của mèo. Mục đích là để xem màu mắt và độ linh hoạt trong phản xạ. Sau đó tất nhiên là sẽ sờ soạng một lượt từ đầu đến đuôi và kiểm tra răng miệng. Mấy thí sinh khỏe đẹp đúng chuẩn nhất sẽ được phát cho cái nơ ribbon kìa. Màu sắc của mấy giải nơ ribbon này liên quan đến thứ hạng đấy. Xanh đỏ vàng tương ứng với nhất nhì ba thì phải. Chủ mèo nào đưa mèo đi show mà có nơ mang về là vui lắm. Cái này liên quan đến việc nhân giống và là chuyện làm ăn có thông lệ hệ thống ở tầm quốc tế. Mình từng giải thích trong video dog show rồi. Áp logic đấy sang cat show cũng thế thôi. Nói thật là mình thấy mèo giống đẹp, đoán là đắt tiền thì cũng lác mắt đấy, nhưng mà ra khỏi cửa là quên luôn, không quan tâm lắm đâu. Với mình thì con Picky nhà mình là vô địch ngoại hạng. Tuy láo và hay có những hành động rất khó hiểu như thế này, nhưng vẫn vô địch ngoại hạng. Các bạn vào xem video này và xem đến tận đây chắc chắn là vì thích mèo rồi. Nếu muốn ca ngợi hay kể tội con mèo nào thì bình luận bên dưới cho mình đọc với nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở các video sau.